Chào các bạn, mời các bạn đến với hành trình leo núi của ô tô tải màu vàng nhá. Chà chà, các bạn nhìn ô tô này, ô tô đang đậu dưới một bãi cỏ. Và bây giờ ô tô sẽ leo chinh phục ngọn núi bằng gạch rất là cao. Bạn nhìn ngọn núi bằng gạch chưa? Dãy núi rất khỏe. Rồi để lái lên trên này. Xuống đèo nào, xuống dốc nào, lên nào, lên dốc nào. Đây những khúc cua rất là khó đi, và đường núi cực kỳ hiểm trở. Vậy mà bác lái xe vẫn điều khiển máy xúc đi được, điều khiển ô tô đi được. Lại phải xuống rồi, xuống rồi mới lên này các bạn. Xuống đèo ha. Ra không phải xuống vực đấy nha. Lên nào. Lên đến đỉnh rồi. Lên đến đỉnh rồi các bạn. Tôi phải lùi lại lấy đà. Lên đến đỉnh rồi. Lên đến đỉnh rồi. Bạn ô tô rất giỏi, bác lái ô tô cực giỏi. Các bạn có quay hình không nào? Ô tô đã leo lên một đỉnh núi rất cao, các bạn. Bạn mua bạn ô tô nào?